And then describe what's most important to you about that guy. Và hãy viết ra, hãy miêu tả cho tôi biết rằng là cái điều gì quan trọng với cả bạn về cái người đàn ông đấy. And then I look at the list. Và rồi là tôi nhìn vào cái danh sách đó. She had a long list. Thì cái danh sách về cái tiêu chuẩn về cái người đàn ông đấy nó dài. With very high expectation. Với những cái trông đợi cực kỳ là cao về cái người đàn ông đó. So I said, okay, pick the most important about that. Và tôi mới nói rằng là nào, bây giờ này, lấy ra một cái điều quan trọng nhất ở trong cái danh sách đấy ra ngoài đây. And then she picked the most important. Và rồi là cái người phụ nữ đó lấy cái điều quan trọng nhất. And within 2 months after the training, she had a boyfriend. Và sau đó thì chỉ 2 tháng sau cái chương trình đào tạo đấy thôi, cái người phụ nữ đấy có người yêu. Within a year, she was married. Và trong vòng chỉ 1 năm thôi thì cái người phụ nữ đấy đã kết hôn. Within 2 years, she moved from Thailand to America with her Japanese husband. Và sau đó thì sau 1 năm thì là cái người phụ nữ đấy đã rời đến Mỹ ở cùng với người chồng của mình là người gốc Nhật Bản. And now they have 2 beautiful children. Và bây giờ thì họ đang có 2 đứa con rất là xinh đẹp. Happily married. Và một cái kết thúc quá là đẹp đẽ. Yeah. Bây giờ is what you are aware of. những cái thứ mà chúng ta có thể nhận biết về. And research has shown that in one moment, someone can only think about 5 to 9 things. Và nghiên cứu đã chỉ ra rằng là tại một khoảnh khắc nào đó, một người chỉ có thể có khả năng nghĩ được 7 cộng trừ 2 luồng thông tin mà thôi. So if you're thinking about what you're learning, Bạn có thể là đang nghĩ về việc là mình đang học cái gì nhỉ? you're thinking about what you're going to eat for lunch. Rồi bạn lại nghĩ là mình ăn gì buổi trưa nay nhỉ? If you're thinking about what you're going to do this weekend, Ôi rồi bạn lại cứ nghĩ là cuối tuần này mình làm gì nhỉ? you're thinking about what time you're going to go to bed tonight, Rồi là mấy giờ tối nay đi ngủ? then your brain is full Và mình cứ nghĩ rất nhiều cái thứ như vậy thì cái não của mình nó đầy luôn. and you're not being fully present. Và nếu như mà mình cứ nghĩ như vậy thì mình hoàn toàn không hiện diện được ở đây. So we also have the unconscious mind. Và chúng ta cũng có một thứ gọi là tiềm thức. The unconscious mind is everything that you know. Và tiềm thức ấy là tất tần tật những thứ mà chúng ta biết. Everything that you have experienced in your life. Tất tần tật những cái thứ mà chúng ta đã trải nghiệm trong cuộc đời của mình. But you're not aware of at this moment. Nhưng mà chúng ta lại không nhận biết được nó ngay tại thời điểm bây giờ ở đây. So, for example, Ví dụ như là are you aware? Anh có nhận biết được. Are you aware of the sound of the air conditioning? Anh có nhận biết được về tiếng của cái điều hòa nó đang chạy không? Có. Yes. Now, before I mention it, Trước khi mà thầy đề cập đến cái đó, were you thinking about it? thì anh có nghĩ về cái tiếng điều hòa chạy không? No. No, but was it there? Nhưng mà nó có ở đó không? Yes. That's right. Đúng là như vậy. That's the unconscious mind. Đó chính là tiềm thức của chúng ta. Are you aware Em có nhận biết. of holding on to your pen Nhận biết về việc là em đang cầm cái bút của mình and không? the feeling that it has? Và cái cảm giác mà mình đang cầm bút không? Now, Bây giờ. Yes. that's right. Đúng vậy. Now you are. Bây giờ thì là bây giờ Now, là em nhận biết được. before I mention it, Nhưng mà trước khi mà thầy mà thầy were đề you cập đến thinking nó, about it? thì em có nhận biết về nó không? No. But was it there? Nhưng nó có ở đó không? Yes. That's right. Đúng là như vậy. So when it comes to achieve success and coach ourselves and other people successfully, which one do you think that is more powerful, the conscious mind or the unconscious mind? Vậy thì đóng vai trò trong việc thành công của bản thân chúng ta hoặc là chúng ta huấn luyện cho một ai đó thành công thì vai trò của phần nào to hơn, là ý thức hay tiềm thức? Unconscious mind. Who think the unconscious mind? Ai nghĩ rằng là tiềm thức? Raise your hand. Hãy giơ tay lên. Okay. Who think the conscious mind? Và ai nghĩ là ý thức? Raise your hand. Anh nghĩ là ý thức, hãy giơ tay lên. Okay, so the correct answer is, of course, the unconscious Và cái mind. câu trả lời đúng tất nhiên là phần tiềm thức. In- Có vai trò quan trọng hơn.
In fact, the unconscious mind is 10,000 times more powerful than the conscious mind. Trên thực tế thì tiềm thức có sức mạnh gấp 10.000 lần so với ý thức. So when it comes to coaching, Và khi mà chúng ta ở trong lĩnh vực huấn luyện của chúng ta, so this is called the coaching tree. và chúng ta có thể tạm gọi rằng là đây là cái cây huấn luyện. And it's like this. Và nó như thế này này. So if this is the coaching tree, Đây là cái cây huấn luyện. and it reminds me the story of a man that lived in North Vietnam. Và khi mà tôi nhìn cái cây này á, thì tôi bất chợt nhớ đến cái câu chuyện về một cái người đàn ông sống ở miền Bắc của Việt Nam. And beside his house, he had a beautiful tree which produced the most delicious mangoes. Và ở bên cạnh hiên nhà anh ấy thì có một cái cây xoài, và cái cây xoài đó nó cho quả vô cùng là thơm ngon. Every year, the tree will produce the most delicious mango. Và cứ mỗi một năm thì cái cây xoài đó nó lại ra những cái quả vô cùng ngon, cực kỳ là ngon. The mango will be the perfect size. Và cái quả xoài đấy nó ở một cái kích thước hoàn hảo, The perfect color. màu sắc chín hoàn hảo. And when you taste it, it will be so sweet and delicious. Và khi mà mình ăn nó, trời ơi, nó vô cùng ngọt, cực kỳ ngọt và ngon. People from all over the village like to eat his mango. Và người dân ở hết cái khu vực làng đó đều rất là thích ăn xoài của cái nhà đó. But then one year, Và rồi một năm one of the mango was too small. thì cái trái xoài nó lại trở nên vô cùng là nhỏ. One of the year, the mango was green instead of yellow. Và rồi có năm thì là những cái quả xoài đấy nó không chín được, nó lại màu xanh. And when you eat that mango, Và khi mà ăn cái quả xoài đó, it was bitter. nó đắng. Like this. And then the man took the mango and threw it away. Và rồi là cái người đàn ông đấy vặt hết mấy cái quả xoài đấy, vứt nó đi. And then, Và rồi next year, năm tới, the same bad mango came back. xoài lại như vậy, nó lại xanh rồi nó chua, nó đắng như vậy. So he took the mango again and threw it away. Và rồi là anh ấy vặt hết những cái quả xoài đấy, ném nó đi. And in the third year, Rồi năm thứ ba tiếp theo, now he thought, wow, this is quite strange. anh nghĩ I need to do something different. The same bad mango keep coming back. Anh nghĩ là trời ơi, phải có điều gì đấy rất là lạ ở đây và mình cần phải làm điều gì đó khác đi. Bởi vì đến năm nay rồi, những cái quả xoài mà không ngon và chất lượng kém như vậy lại vẫn tiếp tục ra. So that year, he decided to put some minerals in the soil. Và sau đó thì năm đó anh ấy quyết định là năm nay mình sẽ bón cho nó phân cho nó. He decided to water the tree. Và rồi anh quyết định là mình cần phải tưới nước cho cái cây này. And then the next year, Và rồi năm tới the bad mango những cái quả xoài mà chất lượng kém đấy, transformed into being the perfect size. nó lại quay trở về cái quả xoài mà ở cái kích cỡ hoàn hảo, Perfect color. màu sắc chín hoàn hảo. Perfect taste. Và ăn thì lại rất ngon và ngọt, vị hoàn hảo. So when it comes to the results that your client wants, Và khi mà chúng ta muốn đề cập đến cái kết quả mà khách hàng của chúng ta mong muốn đạt được, and that you want from coaching, và rồi cái kết quả mà chính các bạn mong muốn đạt được trong phân huấn, it will always be like this. thì nó luôn luôn là như thế này. Your client, based on the research that was done by Harvard University about the most happy people, Và cái này thì dựa trên một cái cuộc nghiên cứu của trường đại học Harvard về những cái người mà hạnh phúc nhất. and the research, they interviewed thousands of people, Họ phỏng vấn hàng nghìn người. revealed that what makes most people happy is not money. Và họ nhận thấy ra rằng là cái điều mà khiến cho người ta hạnh phúc nhất thì nó không phải là tiền đâu, It's actually relationship. mà thực tế nó chính là mối quan hệ. The quality of the relationship between a husband, wife, boyfriend, girlfriend. Và nó chính là về chất lượng của mối quan hệ giữa vợ và chồng, giữa các cặp đôi yêu nhau. Now, not just relationship
between your partner, but it was also extended to the relationship with your coworker. Và mối quan hệ ở đây nó không chỉ giới hạn được ở mỗi cái mối quan hệ trong gia đình, mối quan hệ vợ chồng, mà nó còn mở rộng ra mối quan hệ với những cái người mà làm việc cùng với mình. It extended to the relationship with your children. Nó mở rộng ra với những quan hệ với cả con cái của mình. Extended to the relationship with your parents. Và nó mở rộng ra hơn nữa với mối quan hệ của chúng ta với cả bố mẹ của mình. Your brother and your sister. Với anh chị em của mình. Okay? So, I remember one time I was in my office in Bangkok and a woman called me. Và tôi nhớ có một lần nữa khi mà tôi còn ở văn phòng của mình ở Bangkok ấy, thì có một người phụ nữ gọi And tôi. she was Thai and she says, I heard that you do coaching. Và cái người phụ nữ đó là một người phụ nữ Thái Lan. Chị nói rằng là tôi nghe thấy là anh là một cái người mà huấn luyện. I heard that you do relationship coaching. Is that correct? I said, yeah, sure. Và chị hỏi rằng là có phải là anh có các cái phiên huấn luyện liên quan đến mối quan hệ không? Thì tôi mới trả lời đúng như vậy. Tôi có. And she says, oh yeah, I'm having a relationship problem with my husband. Và rồi là chị nói rằng là tôi gặp vấn đề trục trặc với cả chồng của tôi. We've been married for many years. Và chúng tôi đã kết hôn với nhau nhiều năm nay rồi. We have one child together. Chúng tôi có với nhau được một đứa con. And I just found my husband cheating on me. Và tôi phát hiện ra là chồng tôi lừa dối tôi. And now I don't know what should I do. Should I stay with him or should I kick him and divorce? Và tôi bây giờ tôi không biết tôi cần phải làm gì. Tôi tiếp tục cái mối quan hệ này ở với chồng tôi hay là tôi ly hôn luôn. So, the first thing is that when you do relationship coaching, you have to make sure that you coach both the husband and the wife. Và cái nguyên tắc đầu tiên ấy, khi mà chúng ta coaching vừa làm huấn luyện cho các cái mối quan hệ ấy, thì chúng ta cần phải đảm bảo là chúng ta cần phải huấn luyện cho cả hai bên. And as I'm planning to coach so then I started to coach the husband. Và tôi mới bắt đầu là huấn luyện người chồng. And then I started to coach the wife. Và rồi là tôi huấn luyện cho người vợ. And as I coached them, everything went very, very well with the husband. Và khi mà tôi huấn luyện ấy thì mọi thứ nó đều vô cùng là tốt đẹp, suôn sẻ với cả người chồng. But the person that has the most difficulty to change was actually the wife. Và rồi là tôi thấy rằng là cái người mà gặp cái vấn đề khó khăn nhất để thay đổi đấy chính là người vợ. And I remember going through the hours. Và rồi là tôi lại tiếp tục làm việc, tiếp tục huấn luyện với cái người phụ nữ này hàng giờ. 8 hours, 10 hours, 12 hours. 8 tiếng, rồi 10 tiếng, rồi 12 tiếng trôi qua. And then right at the end, because the coaching is always 15 hours. Và ngay tại cái thời điểm mà cái phiên huấn luyện nó gần kết thúc rồi, bởi vì mỗi một cái phiên huấn luyện thì nó kéo dài là 15 tiếng. Then I asked her. Và tôi hỏi cô ấy. What would God want you to do? Chúa muốn chị làm cái gì? Yeah. And then she thought about it. Người phụ nữ nghĩ về cái điều đó. And và suddenly she says, và bất chợt là He would want me to have faith in my husband. Và chị nói rằng là Chúa muốn tôi có niềm tin về chồng của mình. He would want me to work on the relationship. He would want me to work on the communication. Chồng tôi thì muốn là tôi cần cải thiện về cái mối quan hệ của chúng tôi và cải thiện về cái việc giao tiếp giữa hai vợ chồng. And then that became the goal of the coaching. Và nó đã trở thành mục tiêu So của we việc của cái huấn luyện. improve the relationship by improving the communication, the alignment. Và khi mà huấn luyện trong mối quan hệ ấy, thì mục đích của việc huấn luyện mối quan hệ đó là làm thế nào để cải thiện được giao tiếp giữa hai người và đạt được cái sự hợp nhất. And by the end of the coaching, they had the same alignment, Và đến the cuối same vision. Và đến cái cuối của cái phiên huấn luyện đó thì cả hai vợ chồng cần phải có cùng một cái tầm nhìn, một cái hướng nhìn chung về một phía. They had a breakthrough. Và họ cần phải có đột phá. And they decided to stay together. Và cả hai người này có đột phá thì họ quyết định rằng là họ sẽ tiếp tục And ở với nhau. until now, as far as I know, their relationship is very good and he's never cheated again. Và khi mà đến bây giờ, đến thời điểm này, như những gì tôi biết ấy, thì họ vẫn đang rất là hạnh phúc với nhau và người chồng không bao giờ lừa dối người vợ thêm một lần nào nữa. Many years ago, we had
a training, and there was a single woman, my coworker. Nhiều năm cách đây thì tôi có một cái chương trình đào tạo, và trong cái chương trình đào tạo đấy có một người phụ nữ cũng độc thân giống như em ấy. Bạn ấy là đối tác, là đồng nghiệp của tôi. And I said, "What's your goal for joining the NLP practitioner program?" Và tôi mới hỏi rằng là mục tiêu của bạn mà tham gia cái chương trình đào tạo này của tôi là cái gì? She said, "I want to find a boyfriend." Và cô ấy nói rằng là tôi muốn tìm tìm người yêu, I tìm bạn said, trai. "Okay, write it down." Và tôi nói, ok, được rồi, hãy viết nó ra, hãy viết cái mục tiêu đấy ra. And then describe what's most important to you about that guy. Và hãy viết ra, hãy miêu tả cho tôi biết rằng là cái điều gì quan trọng với cả bạn về cái người đàn ông đấy. And then I look at the list. Và rồi là tôi nhìn vào cái danh sách đó. She had a long list. Thì cái danh sách về cái tiêu chuẩn về cái người đàn ông đấy nó dài. With very high expectation. Với những cái trông đợi cực kỳ là cao về cái người đàn ông đó. So I said, okay, pick the most important about that. Và tôi mới nói rằng là nào, bây giờ là lấy ra một cái điều quan trọng nhất ở trong cái danh sách đấy ra ngoài đây. And then she picked the most important. Và rồi là cái người phụ nữ đó lấy cái điều quan trọng nhất. And within 2 months after the training, she had a boyfriend. Và sau đó thì chỉ 2 tháng sau cái chương trình đào tạo đấy thôi, cái người phụ nữ đấy có người yêu. Within a year, she was married. Và trong vòng chỉ 1 năm thôi thì cái người phụ nữ đấy đã kết hôn. Within 2 years, she moved from Thailand to America with her Japanese husband. Và sau đó thì sau 1 năm thì là cái người phụ nữ đấy đã rời đến Mỹ ở cùng với người chồng của mình là người gốc Nhật Bản. And now they have 2 beautiful children. Và bây giờ thì họ đang có 2 đứa con rất là xinh đẹp. Happily married. Và một cái kết thúc quá là đẹp đẽ. Yeah. So the second thing that people want Cái yếu tố thứ hai mà tất cả mọi người đều mong muốn đó là is money. tiền. So I remember many years ago I was doing an NLP certification program, NLP practitioner program. Và tôi nhớ là nhiều năm cách đây khi mà tôi đào tạo cái chương trình NLP nhà thực hành. And in the audience there was a gentleman called Michel Leblond. Và ở trong ở dưới tức học viên của tôi thì có một người đàn ông tên là Michel gì đấy. And Michel Leblond was the owner of the most successful English school in Thailand. Và cái người đàn ông này thì là chủ doanh nghiệp của một cái trung tâm tiếng Anh thành công nhất ở Thái Lan. It was called Wall Street English. Và cái doanh nghiệp đó tên là Wall Street English. They had 50 different. They had 16 center in Thailand. 16. Yeah. Và họ có 16 các trung tâm khác nhau ở Thái Lan. Multi-million dollar company. Một cái công ty đa triệu đô. And here there is Michel learning NLP for 6 days. Và Michel ở đấy và học cái chương trình NLP trong vòng 6 ngày. And he was a really good student. Và Michel là một học Took a lot of viên tốt, notes. ghi chép rất nhiều trong giờ học, trong buổi học. And one day during lunch, he came to see me and he said, "Sebastian, can you apply NLP to grow the business?" Và một ngày thì vào trong cái giờ ăn trưa ấy thì là Michel đến chỗ tôi và hỏi rằng là tôi có thể áp dụng NLP để có thể phát triển công việc kinh doanh của mình hay không? I said, "Of course, Michel." Và tôi nói là chắc chắn rồi Michel, chắc chắn là chúng ta sẽ áp dụng được. And then he said, "Well, I have one center that has not met the financial target for 18 months." Và anh ấy nói rằng là chúng tôi có một cái trung tâm và cái trung tâm đấy đã không đạt được cái chỉ tiêu về mặt doanh thu trong suốt 18 tháng qua rồi. Their sales is too low. Và cái doanh thu này nó quá thấp. Do you think that you can help? Anh nghĩ là NLP có thể giải quyết được, xử lý được cái vấn đề này không? I said, "Absolutely." Tôi nói chắc chắn rồi. So I went to the English center. Và tôi đến cái trung tâm ngoại ngữ đó. We realized that their skills for selling was very good already. Và tôi nhận ra rằng là cái kỹ năng sales của họ rất là tốt. But they had a limiting belief Nhưng that the sales was too high. họ có một cái niềm tin ở trong đầu của họ, đó là cái doanh thu được đề ra là nó quá cao so với họ. So we removed their limiting belief that the sales was too high, and within 1 month they achieved the sales target for the first time. Và bắt đầu là chúng tôi tiến hành là gỡ bỏ cái niềm tin hạn chế về cái việc là cái doanh thu ấy đạt quá cao, và chỉ trong vòng 1 tháng thôi họ đã có thể cải thiện được cái doanh thu của mình. Not only did they achieve the sales target for that month, but they achieved the sales target for 6 months in a row.
Và không chỉ mỗi một cái tháng đầu đâu mà liên tiếp 6 tháng sau họ đã đạt được các cái mục tiêu về doanh thu của mình. So Michelle made a 300% ROI, return on investment. Và Michelle đã nhận được 300% return on investment là cái chi phí đầu tư được nhận lại, cái lợi nhuận đầu tư. With NLP coaching. Với NLP coaching. So the third thing that is very important, yếu tố thứ ba rất là quan trọng, in terms of coaching is what we call career. How to grow your business, how to grow your career. Lĩnh vực thứ ba của coaching ấy, đó là về làm thế nào để phát triển được sự nghiệp, huấn luyện về sự nghiệp. How many of you would like to be able to get a how many of you would like to be able to coach yourself or other people to get a promotion or to be able to climb the corporate ladder? Và bao nhiêu số các bạn mong muốn là chính bản thân mình hoặc giúp đỡ được những người khác để có thể thăng tiến và đạt được những cái tầm cao mới trong cái nấc thang kinh doanh sự nghiệp của mình. So we had Simon who was the F&B manager of a hotel. Và tôi có một khách hàng tên là Simon và anh ấy làm ở lĩnh vực Food F&B, and beverage. food and beverage là đồ ăn và thức uống, tức là phụ trách cái lĩnh vực đồ ăn thức uống trong một cái khách sạn. And as he was in the NLP practitioner program, he wanted to be promoted. Và khi mà Simon tham gia cái chương trình đào tạo của tôi ấy, thì anh ấy có một cái mục tiêu và cái khao khát là được thăng tiến trong công việc của mình. And he thought that his boss didn't like him. Và anh ấy nghĩ rằng là sếp của anh ấy không thích anh ấy. He thought that it was not fair because other people were getting promoted but not him. Và bắt đầu anh ấy nghĩ rằng là thật là không công bằng bởi vì những cái người mà làm cùng anh ấy đều được thăng tiến rồi mà tại sao anh vẫn chưa được thăng tiến. So he used the tools and the technique that he learned in the NLP practitioner program to be able to negotiate and communicate with his boss. Và rồi là Simon đã áp dụng những cái công cụ và cái kỹ thuật mà được học ở trong chương trình NLP nhà thực hành và mang về thương lượng với cả sếp của mình. And he got promoted as a general manager. Và sau đó thì ngay lập tức Simon được thăng chức lên là GM, là quản lý chung của cái khách sạn đó. And increased his income by 30% within 6 days. Và anh ấy đã có khả năng tăng trưởng được cái thu nhập của mình, cái thu nhập của mình lên đến 30% chỉ trong vòng có 6 ngày thôi.